Hello, it's me again. Welcome to another lesson of Unit 4, Home. This is a grammar lesson. Alright, let's dive in. Task number 1. Alright, task number 1. Read and listen to the dialogue. What two outdoor and indoor changes do the speakers mention? Vậy thì bây giờ chúng ta có thể bắt đầu đọc. Và vừa đọc mà mình song song mình lắng nghe luôn cái đoạn hội thoại này, và nhớ là cái nhiệm vụ chính của mình đó chính là phải liệt kê ra những cái outdoor và indoor changes mà cái người nói họ có nhắc tới. Được không nào? Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu nghe nha. Lesson 4D. Exercise 2. This is an amazing place. I wish I lived here. Me too. If only I were a member of the Howard family. But if it were my house, I wouldn't allow people to visit. That's mean. You'd get bored on your own. I would let my friends visit, of course, but not the public. If you had a party, you could invite hundreds of people. I know. The parties would be better if I made a few changes, though. What kind of changes? Well, if those trees weren't there, there'd be room for a swimming pool. You could make some changes inside as well. I mean, look at this corridor. The antique passage, you mean? Yes. If you took away all the statues, you could build a great bowling alley there. Alright, so here are the two outdoor and indoor changes the speakers mentioned. Removing trees to make room for a swimming pool. Taking away statues. Build a bowling alley. Alright, được ha? Rồi, như vậy là các bạn đã có được cái phần bài nghe rất là thú vị để mở đầu bài học của mình. Phần tiếp theo chúng ta sẽ đi vào cái nội dung chính lý thuyết liên quan đến bài học ngày hôm nay. Second conditional. Alright, let's see. Ta-da! We have a learn this box to complete. We used the second conditional to talk about an imaginary situation or event and its results. We use the past simple tense for the situation or event, and would or could plus infinitive without to for the results. Rồi mình nhớ là trong cái phần second conditional mình có hai vế, một vế có if và một cái vế còn lại là vế không có chứa if, mình gọi là vế kết quả giả định, còn vế có chứa if mình gọi là tình huống giả thiết giả định. Được ha? Như vậy thì cái phần mà bên cái vế có if á, thì mình ta sẽ kiến nghị là mình sẽ dùng past simple, còn vế còn lại thì mình có thể dùng would hoặc là could, đi với infinitive without to để nói về kết quả giả định đó. Đây là cái phần điền rất là gọn gàng của cái learn this box này. Alright, các bạn có làm được không? Hy vọng là nó dễ với mình nha. Okay, let's move on to the next activity. Right, for test number 3, let's have a look at some of the examples. Sorry, all of the examples of the second conditional in the dialogue. Rồi, các bạn phải xác định đúng những cái câu sau đây nha. But if it were my house, I wouldn't allow people to visit. If you had a party, you could invite hundreds of people. The parties would be better if I made a few changes, though. Well, if those trees weren't there, there'd be room for a swimming pool. If you took away all the statues, you could build a great bowling alley there. Alright. Như là đây tất cả những cái câu ví dụ mà liên quan đến second conditional được trích ra từ trong cái đoạn dialogue. Các bạn xem coi là mình đã xác định đủ hết tất cả những câu này chưa? Và trong những câu này thì các bạn để ý là có cái từ room for. Nếu các bạn nào chưa có quen với cách sử dụng của từ room ở cái nghĩa này thì các bạn nhớ nó có nghĩa là space á. Và trong cái nghĩa này thì mình sẽ chữ room mình thấy là người ta không có dùng với room như bình thường hay là dùng với số nhiều, mà người ta dùng ở dạng không đếm được. There'd be room for a swimming pool, tức là sẽ có chỗ, sẽ có không gian để mình xây một cái hồ bơi vào đó. Được ha? Rồi, ok. Như vậy là we're done with test number 3. Congratulations. Let's move on to the next activity. Đối với test number 4 thì mình rất là may mắn đó là mình đã được đề bài gợi ý là mình sẽ sử dụng cái dạng thức của second conditional sentences cho các cái động từ được cho trong ngoặc đơn. Các động từ được cho lần lượt là live nè, have, visit và sleep. Và mình còn phải chú ý là các cái động từ này nằm ở vế nào nữa.
Như chữ live và chữ visit các bạn thấy là nó nằm ở bên cái vế if, còn have và sleep là bên vế còn lại. Mình biết như vậy là để mình làm cho nó đúng. Khi mình đưa ra một cái giả thiết và kết quả của cái giả định đó thì nó sẽ được sử dụng như thế nào, nó sẽ được nói ra như thế nào, so với cách và khi mà mình sử dụng mình nói bình thường mà mình không có giả định thì nó sẽ khác rất là nhiều, đúng không? Rồi, mình tạm gọi cái đó là mình phải thuộc công thức đó. Được ha, như vậy thì các bạn cùng làm chung với thầy nha. Mình chỉ có 2 câu ngắn thôi. Number one, if I lived in a mansion, if I lived, right, in a mansion, I would have parties every week. Number two, if you visited me, you would sleep in a huge bedroom. Rồi, mình sẽ check đáp án trên màn hình nè. Mình kiểm tra chính tả chung với nhau nha. Alright, rồi. Như vậy là đã xong test number 4. Một rất là đơn giản để mình có thể ôn lại được cái công thức cách nói đúng phần second conditional sentences. Okay, let's move on to the next task. Now let's complete the learn this box together. A, we use I wish and if only with a past symbol to say that we want a situation to be different from how it really is. Alright, so I haven't got one. So I wish I had a brother. If only you live far away. So if only you lived nearer. Okay, we use I wish and if only with wouldn't or would plus infinitive without to say that we want somebody to behave differently. Okay, cách sử dụng này thì người ta đã khá là specific về cái trường hợp mà mình sử dụng, đó là mình muốn ai đó có cách cư xử khác đi. So I wish you wouldn't borrow my clothes. And number 4, if only she would spend more time. Okay, doing her homework. Alright, rồi như vậy là rất là đơn giản. Và đây là một cái luật cũng rất là ngắn để mình có thể nhớ được. Alright, so try to memorize the rules. Alright, but you can have your own example sentences to ease you in memorizing it. I mean, the rule itself. Alright, thank you. Now let's move on to the next task. Alright, I'm so excited. For test number 6, you will have to complete the first line of each mini dialogue with the verbs in brackets. Theo như mà chúng ta có thể quan sát trên màn hình thì chúng ta được cho 2 cái mẫu hội thoại nhỏ. Và mấy bạn thấy là mình sẽ có một số cái chỗ trống cần điền ở trong những cái đoạn hội thoại này. Tuy nhiên là mình cũng có 2 cấu trúc, đúng không? 2 loại cấu trúc chính được sử dụng ở trong mỗi cái đoạn hội thoại. Một là liên quan đến việc mà mình nêu ra điều ước với chữ wish hoặc là if only, và phần còn lại sẽ là liên quan đến câu điều kiện. Thì điểm chung của nó đó là mình đều sử dụng dạng giả định, đúng không? Tất cả đều là dạng giả định hết. Cho nên bây giờ mình sẽ đọc thật là kỹ và đề bài có gợi ý rằng là các bạn sẽ có thể dùng đến past simple hoặc là dạng would could đi với lại infinitive without to. Và các bạn cũng cần phải sử dụng đến dạng second conditional. Rồi, như vậy là nó giống với lại những cái quan sát của mình từ cái phần đề bài người ta cho đến những cái công việc mình cần phải làm. Right, okay. Bây giờ các bạn có thể pause video và các bạn do it yourself and then check your answers with me. Alright, let's pause the video and get down to it. Alright, rồi bây giờ mình sẽ check đáp án với nhau nha. I wish my dad would come home. Why? Because he would give us a lift into town if he were here or if he was here. Alright. 4. If only you lived near the town center. Why? Because if your house was or were near the center, we would get the same bus to school. Ok, rất là dễ thương. Rồi, như vậy các bạn thấy đó là khi mà mình bày tỏ một cái mong muốn mà chuyện đó rất khó khả năng xảy ra, các bạn thấy là người ta dùng chữ would, đúng không? Đi với dạng would come ở trong cái phần là my dad would come home. I wish my dad would come home. Right. Để ước về một cái việc không có thật so với hiện tại bây giờ thì mình dùng ở dạng như là thể hiện dạng giống như là past simple. If only you lived near the town center. Ok. Rồi. Thì ở trong cái trường hợp này thì mình thấy tất cả những câu trả lời trên bảng là những câu trả lời được gợi ý, và các bạn hãy xem là mình có được cái phần câu trả lời được khớp với trên bảng và được bao nhiêu câu đúng nha. Alright, thầy hy vọng là các bạn sẽ đúng nhiều. Let's move on to the next task in the next slide.
All right. As usual, task number 7, the final task of this lesson, speaking. In pairs, talk about what you would do if you. Rồi bây giờ mấy bạn được cho 4 cái tình huống là coi như cái gợi ý để mình có thể từ đó mình suy nghĩ ra những cái ý tưởng sao cho nó khớp về những cái việc mà mấy bạn là có thể cần phải làm khi những cái tình huống này nó trở thành sự thật. Mình sẽ làm như thế nào? For example, if you owned Castle Howard. If I owned Castle Howard, I would collaborate with other heritage organizations to promote the value of this historic estate. Ví dụ như vậy, đây là một cái công trình có ý nghĩa lịch sử đúng không? Thì mình sẽ phối hợp với lại những cái đơn vị liên quan đến bảo tồn di sản để mình có thể quảng bá cái giá trị của nó đến mọi người. Situation number 2. If I had a swimming pool in my garden, I would invite all my friends to a pool party. Ví dụ như vậy. Được ha. Number 3. If I gave a party for hundreds of people, I would have to make elaborate preparations. Mình cũng phải chuẩn bị rất là kỹ luôn. Number 4. If I had to allow the public into my home, I think it would be a big problem for me. Ví dụ như vậy. Alright. Như vậy các bạn hãy cố gắng suy nghĩ ra những cái ý tưởng thật là đơn giản nhưng mà phù hợp với những cái tình huống mà được gợi ý. Được ha? Để mình có thể áp dụng được cái câu điều kiện loại 2 vào trong giao tiếp thực tế và các thầy cô và các bạn của mình sẽ rất là excited để có thể nghe được những cái ý kiến hay từ các bạn. Right. Thank you for your listening. Bye bye. See you in the next video.